Vietnamese syllables. 1. Thông minh, đen tuyền, trong sáng, con ngựa, con thỏ, khoe mẽ. 2. Bình hoa, bình thường, bài hát, tiền tệ, tàu hỏa, phiền não. 3. Giấy ăn, cái thìa, cái ví, chất độc, cái mỏ, bác sĩ. 4. Chậu hoa, nặng nề, hạt giống, đặc biệt, hậu quả, bạc béo. 5. Cảm ơn, trả thù, thưởng thức, bảo vệ, cửa sổ, bản lĩnh. 6. Cãi nhau, bãi chức, mũi né, ngưỡng mộ, bãi bỏ, mã não. Cảm ơn. Vietnamese syllables. 1. Thông minh, đen tuyền, trong sáng, con ngựa, con thỏ, khoe mẽ. 2. Bình hoa, bình thường, bài hát, tiền tệ, tàu hỏa, phiền não. 3. Giấy ăn, cái thìa, cái ví, chất độc, cái mỏ, bác sĩ. 4. Chậu hoa, nặng nề, hạt giống, đặc biệt, hậu quả, bạc béo. 5. Cảm ơn, trả thù, thưởng thức, bảo vệ, cửa sổ, bản lĩnh. 6. Cãi nhau, bãi chức, mũi né, ngưỡng mộ, bãi bỏ, mã não. Cảm ơn. Không có chi.